Vào chưa? Vào video chưa vậy? Vào cái gì? Vào bà hai đi mua 2 chai nước măng. Chào mừng quay trở lại với số Blitz Fact tiếp theo. Mình là Marietta Eve. Đây là Jim. Người sẽ đưa các bạn đến những sự thật về cỗ xe tăng Đức tưởng chừng như to xác vô tri, nhưng rất thú vị và ngớ ngẩn không tưởng. Cùng bắt đầu thế nào? Điều chưa biết về Waffentrager M100. Chắc hẳn mọi người không còn xa lạ với Waffentrager M100, từng gieo rắc nỗi kinh hoàng cho người chơi World of Tanks PC từ lúc xuất hiện ở phiên bản 8.9. Không những sở hữu 2 khẩu pháo 12,8 và 15cm, nó còn trang bị hệ thống băng đạn với thời gian lên nòng rất nhanh, có thể tiêu diệt xe tăng siêu nặng như Mouse chỉ trong vài giây. Thậm chí, nếu đối phương nhìn thấy chiếc xe này quay tháp đến, cũng đủ ám ảnh trong suốt thời gian còn lại của trận đấu. Do khả năng gây sát thương quá vượt trội, gần như không thể cân bằng dù đã giảm thông số, nó đành ngậm ngùi rời khỏi game. Vì nhiều người chơi cảm thấy tiếc nuối, nên vào mỗi tháng 10 từ năm 2020, chiếc xe này được đưa trở lại dưới dạng sự kiện, biến đổi trở thành cỗ máy Plasma hủy diệt bởi ông tiến sĩ Mark von Krieger. Mỗi lần xuất hiện đều mang một cốt truyện khác nhau, lôi cuốn tăng thủ tham gia. Bất ngờ hơn nữa, vào năm 2022, Waffentrager E100 hàng real thực sự được thả xích ở các trận đánh ngẫu nhiên dưới dạng cho thuê. Mặc dù chỉ được sử dụng mỗi khẩu 12.8, nhưng vẫn là đối thủ đáng gờm với phần lớn các xe tăng mới hiện nay. Cũng vì thế mà Wargaming đã giới hạn không được phép tham gia trung đội. Những năm tiếp theo thì còn bị gắn kíp lái cố định và học biến thể. Nghĩ đến viễn cảnh ba ông máu chiến nào đấy đi càn nguyên một đường thì định đỡ làm sao được. Một số câu chuyện bên lề thú vị về chiếc xe này có thể các bạn không biết. Cách đây khoảng 4 năm, nhà phát triển game có đăng trên trang chủ về thông tin lịch sử Waffentrager M100. Ban đầu được cho là sẽ lắp một cặp súng, do thiếu cơ chế nhiều nòng lúc bây giờ nên không thực hiện được. Mấy ông ấy gợi nhớ lại bằng cách đăng ảnh trên Facebook, Photoshop hẳn 2 khẩu cộng thêm mấy cặp bánh của EBR mới chất lượng chứ. Nói đến độ lầy thì nhân viên của Wargaming cũng làm người chơi hết hồn một phen ở thông báo sự kiện cày nhánh sơ đồ công nghệ vào năm 2014. Ai đó đã gắn khẩu 183mm lên bức ảnh giới thiệu, cứ tưởng một sự kết hợp hủy diệt sắp diễn ra, tàn phá mọi xe tăng. Vậy mà không phải. Một pha quay xe đỉnh nóc khác không kém là tung hỏa mù chợ đen năm 2021. Chỉ có 13 đơn hàng mà leak hẳn 17 ảnh xe tăng khác nhau. Trong đấy có Waffentrager M100, làm người chơi đứng ngồi không yên. Cuối cùng thì ông đầu chọc bùng hàng chạy trốn. Tính đến hiện tại, quái vật băng đạn nước Đức chưa thả vĩnh viễn ở các máy chủ Wargaming. Trong khi đó, Pháp Sư Trung Hoa không thèm gỡ khỏi game và bán trực tiếp gần $200 vào năm 2017, bổ sung thêm phiên bản cẩm thạch đấu giá năm 2022, khởi điểm lên tới 55.000 vàng. Máy chủ mới tách của Nga không chịu thua khi thả 2 phiên bản thường và mạ vàng vào loot box Giáng sinh. Quả thật là người chơi dám chi, các ông lớn dám bán mà. Em ấy còn xuất hiện ở các phiên bản khác như console trong sơ đồ công nghệ, và sắp tới đây là Blitz. Thông số đã được cân bằng cho phù hợp với từng nền tảng khác nhau. Lớp sơn chống lại chính mìn của quân đội mình. Nếu hay chơi game, mọi người cũng sẽ để ý thấy các đường gân nổi trên bề mặt ngoài của một số xe tăng Đức. Đây là loại sơn dày Zimerit, dùng để ngăn cản sự tiếp xúc trực tiếp của nam châm với bề mặt phương tiện, đồng thời giảm khả năng bám dính do không bằng phẳng. Còn lý do tại sao người ta lại sử dụng thì vào năm 1942, người Đức đã tung ra loại mìn chống tăng mới, có thiết kế hình nón với 3 nam châm ở mỗi đế, bám rất chặt vào vỏ xe tăng ở mọi góc độ khác nhau. Một khi phát nổ, sẽ xuyên giáp hầu hết xe tăng quân đồng minh. Tất nhiên, người Đức cũng lo ngại bên kia chiến tuyến phát triển một loại mìn tương tự, nên tạo ra để phòng hờ. Zimerit đã được cung cấp trên nhiều loại xe khác nhau, chỉ 1 năm sau đã ngừng sử dụng. Quân đồng minh không dùng nhiều mìn nam châm mà thay vào đó là súng chống tăng như bazooka. Đức trở thành quốc gia có nhiều mìn từ tính nhất, lớp sơn đó là thứ chống lại chính vũ khí bản thân tạo ra. Thêm điểm gây ông đập lưng ông nữa thì Zimerit mất rất nhiều thời gian để thực hiện, lại còn hay bị đồn đại là dễ cháy, mà chiến tranh thì có chờ đợi được đâu phải không? Tăng hạng nặng tiến lùi bằng nhau. Nhắc đến xe tăng hạng nặng cấp 7 của Đức, chúng ta không thể bỏ qua cặp đôi song sát Tiger 1 và Tiger B, công ty Porsche và Henschel tặng cho vị họa sĩ người Áo vào năm 1942. Điểm khác biệt lớn nhất giữa Tiger B và các xe tăng khác nằm ở hệ thống động cơ lai xăng và điện. Thay vì sử dụng loại truyền thống, 2 động cơ xăng sẽ cung cấp cho một máy phát điện riêng biệt, từ đó chuyển lực đến bánh xích. Thiết kế có ưu điểm độc đáo là di chuyển với tốc độ tiến và lùi bằng nhau. Nhưng hệ thống này lại sở hữu nhiều nhược điểm. Quá phức tạp, tốn nhiều chi phí, rất dễ hỏng hóc khiến cho việc bảo trì khó khăn, cùng với trọng lượng nặng của xe thường xuyên gây quá tải động cơ. Trong khi đó, mẫu Tiger 1 được đánh giá vượt trội hơn về độ tin cậy, dễ đưa vào sản xuất hàng loạt. Có vẻ như Porsche đã rất tự tin vào thiết kế Tiger B đến mức quyết định làm sẵn 100 khung gầm. Sau khi anh hổ 1 được chọn sản xuất thì việc vứt bỏ chúng lại rất lãng phí, cho nên họ đã cải tiến khoang chiến đấu, có thể lắp đặt khẩu súng mới mạnh mẽ hơn. Pháo tự hành chống tai này được đặt tên là Ferdinand. 3 khung gầm khác cũng được chuyển đổi thành xe cứu hộ. Một ý tưởng về phương tiện xuyên phá khi chỉnh sửa Tiger B cũng khá thú vị,
Khi cố gắng tấn công Liên Xô, rất nhiều chiến trường có tàn tích nhà cửa bị phá hủy nên cần loại xe dọn dẹp mạnh mẽ. Nỗ lực điều chỉnh đã thiết kế ra Ram Tiger, ít nhất 3 chiếc được đề xuất nhanh chóng được chế tạo. Dự án bị hủy bỏ vì quân Đức thua ở mặt trận này. Cuối cùng, chỉ có một tăng hạng nặng Tiger B thực sự tham chiến, bổ sung phiến giáp hàn ở phía trước, giúp nâng độ dày lên 200mm. Đây cũng chính là mẫu xe đang có trong game. Nó đóng vai trò tăng chỉ huy, tham chiến ở mặt trận phía đông cùng các pháo chống tăng Ferdinand, nhưng bị mất tích vào tháng 7 năm 1944. Xe tăng có khiên. Tiện nói về Tiger 1, các cậu có biết là xe tăng này từng sở hữu một khiên giáp ở phía trước không? Chúng được gọi là Vorpanzer. Kíp lái sẽ hạ xuống để tăng độ dày gầm dưới, hạn chế khả năng đạn pháo của đối phương phá hủy xích. Nhưng mà do tình trạng thiếu hụt vật liệu nên nó bị loại bỏ trong quá trình sản xuất hàng loạt. Chỉ có một phiên bản thử nghiệm đầu tiên cùng với xe mục tiêu là được giữ lại. Trong phiên bản World of Tanks Blitz, Vorpanzer được tái hiện lại trên dòng thuộc viện nghiên cứu Titan. Cơ chế này được gọi là giáp linh động, kích hoạt thông qua việc sử dụng vật phẩm hoặc kỹ năng chính của xe, giúp cho một phần phía trước thân trở nên dày hơn. Thậm chí gần đây, mấy nhà ngố ra mắt nhánh tăng hoàn toàn mới đi kèm giáp linh động, bá đạo đến mức nhiều pháo chống tăng có độ xuyên tốt như Horiba hay giáp Panzer M100 cũng phải chào thua. Xe tăng không được chọn vì sợ bắn nhầm bởi phe mình. Sau khi trải qua cú sốc chậm trán T-34 của Liên Xô với lớp giáp nghiêng hiệu quả, xe tăng Panzer 3 và 4 đã phơi bày rõ nhiều hạn chế. Trước tình huống cấp bách này, Đức đã quyết định đẩy mạnh về phát triển một mẫu tăng hạng trung mới nhằm đối trọng lại. Cuộc đua phát triển loại xe mới chính thức nổ ra giữa 4 công ty, trong đó phiên bản D gây ấn tượng với thiết kế lấy cảm hứng nhiều từ T-34. Hitler cũng rất ủng hộ, ông thành lập một ủy ban đặc biệt để cân nhắc và đề xuất cái nào nên đưa vào sản xuất. Rất nhiều ý kiến được đưa ra và một trong số đó nói là thiết kế của Daimler-Benz quá giống với T-34 dẫn đến dễ xảy ra các sự cố bật nhầm từ phe mình. Cuối cùng, mẫu VK3002M được chọn. Dù chi phí có cao hơn, nhưng thiết kế rộng rãi cùng một hệ thống treo hiện đại, nó đã tiếp tục phát triển thành mẫu xe tăng Panther, một trong những biểu tượng của ngành công nghiệp quốc phòng Đức trong Thế chiến thứ hai. Số lượng Panther có khoảng 6.000 chiếc được sản xuất. Điều đáng ngạc nhiên là Thế chiến thứ hai đã kết thúc, chúng vẫn tiếp tục được ra lò, nhưng mà bởi người Anh. Sau khi chiếm được thành phố Hanover của Đức, quân đội nước này đã kiểm soát nhà máy lắp ráp xe tăng Panther. Trong giai đoạn từ năm 1945 đến 1946, dưới sự chỉ huy của đại úy Hadlow, một đơn vị kỹ thuật đã tái sử dụng các bộ phận còn sót lại, lắp ráp hoàn chỉnh 9 xe tăng Panther và 12 pháo chống tăng Jet Panther, được kiểm tra theo quy trình tiêu chuẩn của Đức. Cuộc thử nghiệm phải kết thúc vào năm 1948. Các thông tin thu được cho thấy không có gì giá trị để mang về phát triển riêng. Số phận của chúng rất khác nhau. Một số chiếc được cho mấy con mới ra đời tập bắn như Tortoise, cuối cùng thì bị tháo dỡ và bắn sắt vụn. Suýt đi tù vì sưu tầm xe tăng. Cũng có vài chiếc đã thoát khỏi cảnh éo le đấy. Vào năm 2000, một tổ chức đã mua lại 2 pháo chống tăng Jet Panther được phát hiện tại làng Purbright, hạt Surrey, nước Anh, đang trong tình trạng rất kém, chắc do được sử dụng thành bia tập bắn đó. Trong suốt 10 năm, các kỹ sư phải đi tìm kiếm bộ phận ở nhiều nơi, trải dài từ Đức sang Mỹ, thậm chí còn phải tự sản xuất một số bộ phận. Hiện giờ nó đã có thể hoạt động tốt, được trình diễn ở nhiều buổi triển lãm xe tăng. Còn ở miền Bắc nước Đức, có ông bác 78 tuổi sưu tầm chiếc Panther để trong kho. Theo một số nguồn tin, nhà sưu tầm này đã mua ở các bãi phế liệu bên Anh rồi vận chuyển về Đức, bắt đầu phục hồi từ những năm 70. 20 binh sĩ Đức đã phải mất 9 tiếng để đưa toàn bộ số khí tài này ra khỏi nhà. Điều đáng chú ý là xe tăng vẫn ở trong tình trạng khá tốt. Thậm chí vào năm 1978, ông còn sử dụng nó để dọn tuyết xung quanh nữa cơ. Tòa án định phạt tù hoặc án treo vì đã vi phạm đạo luật kiểm soát vũ khí sau chiến tranh. May mà ông ấy chỉ cần đóng một khoản phí đền bù. Lúc ấy hàng xóm kiểu, tôi năm nay hơn 70 tuổi rồi mà còn chưa gặp trường hợp nào như thế này cả. Kẻ cải trang to xác. Chiến dịch Griffin là một kế hoạch của Đức nhằm gây rối loạn và hoang mang cho quân đồng minh trong Thế chiến thứ hai. Một phần của kế hoạch này là sử dụng Panther cải trang thành pháo chống tăng M10 của Mỹ. Các kỹ sư Đức đã thay đổi rất nhiều từ thân xe cho đến tháp pháo, ngay cả lớp sơn và ký hiệu cũng được sao chép y hệt. Dù tinh vi đến vậy thì việc ngụy trang này vẫn còn nhiều khiếm khuyết. Dễ nhận thấy nhất là hệ thống bánh xích rồi đến kích thước quá lớn. Không có gì ngạc nhiên khi chúng ngay lập tức bị phát hiện. Và dù ban đầu quân đồng minh cũng có chút lung túng, nhưng mà phần lớn Panther M10 bị phá hủy, một số khác thì bị bắt giữ và nghiên cứu. Mình sẽ kể cho mọi người nghe về một con thú mạnh nhất từng xuất hiện trong game. Ở đoạn trước, chiếc Tiger P duy nhất tham gia tham chiến đã mất tích. Liệu nó đã đi đâu và bao giờ quay trở lại? Bộ phim chiến tranh White Tiger, cọp trắng của Nga ra mắt năm 2012. Mô hình xe tăng quân Đức sử dụng được làm khá giống với Tiger P ngoài đời thực. Vừa để quảng bá cho phim, vừa khiến người chơi bất ngờ, World of Tanks tung ra sự kiện cùng tên vào tháng 5. Chiếc Tiger B được bổ sung thêm các mảnh giáp che xích và sơn trắng cho giống phim, đồng thời để lên cấp 10 với 14.960 máu, con số không tưởng ở thời điểm đó trong game. Để gặp nó, người chơi phải đáp ứng 2 điều kiện: tham gia trận chiến ngẫu nhiên trên tăng hạng trung T-34-85 của Liên Xô và phải thật may mắn. Một đội 15 người sẽ tiến đến bản đồ Malinovka, nơi bóng ma trắng đang chờ sẵn để làm gỏi bạn.
Lúc bấy giờ hệ thống bot AI chưa được phát triển nhiều nên khả năng cao được điều khiển bởi nhân viên của World Gaming hoặc người sáng tạo nội dung trong cộng đồng. Kết quả là số lần tiêu diệt được nó rất ít. Người chơi khai hỏa phát đạn cuối cùng hoặc sống sót đến khi hết giờ sẽ được nhận phần thưởng và huy chương đặc biệt. Hổ trắng biến mất đột ngột như cách nó xuất hiện, không thông báo gì trên trang chủ. Từ đó trở đi, đây là huy chương hiếm lấy được nhất trong lịch sử game. Đoán xem, sau bao nhiêu năm, Wargaming đã ra mắt chế độ Warfare Traeger từ 2020 đến bây giờ. Lấy ý tưởng một trọi tất cả, cái tên White Tiger vẫn còn được dùng trong dòng cốt của chiếc Bleed Traeger và tên miền trang cửa hàng trực tuyến của Lootbox sự kiện này. Còn rất nhiều điều hay ho khác đang chờ đón các cậu ở phía trước. Đừng quên thích video, chia sẻ và đăng ký kênh nhé. Cảm ơn các bạn. Bye bye.